vòng quay lại ông anh đi đường này tắc đường chứ. Chỗ này là qua quẹo lên tông mà. Chơi cái đông vô đây nó đậu ngoài. Đi đông vậy công an nó không dám làm gì chứ nãy bên trận đạo ảnh nó đi leo que nó bắt thấy đường luôn, cái giao thông nó bắt.
Bye.